Xin kính chào quý vị đang theo dõi kênh Cuộc Sống Muôn Màu. Thưa quý vị, một khi đàn ông im lặng trong tình yêu nói lên điều gì? Sự im lặng của người đàn ông khi yêu. Trong tình yêu mà người đàn ông của bạn bắt đầu im lặng, thì đây có phải là một trong những dấu hiệu xấu về tình yêu của hai bạn sắp tan rã hay không? Và sự im lặng trong tình yêu của người đàn ông, mối quan hệ như thế nào chúng ta cùng tìm hiểu để giúp cho tất cả các bạn hiểu rõ hơn về vấn đề này một cách tốt nhất. Có phải chửi im lặng trong tình yêu là anh ấy đã có người khác, làm anh ấy hạnh phúc và yêu hơn rồi không? Chúng ta cùng tìm hiểu. Khi người đàn ông im lặng thì sẽ có những biểu hiện như thế nào bạn nhé? Sự thật là vậy. Khi đàn ông im lặng họ thường rất bình tĩnh. Ngược lại, phụ nữ thì tốn hàng ngày vật vã phân tích sự im lặng đó và khiến bản thân trải qua hàng loạt cảm xúc tiêu cực. Hay nói cách khác là tự biến mình và thành tự mình đa tình. Nếu bạn đang cảm thấy muốn bốc hỏa vì bạn trai không trả lời tin nhắn suốt 2 ngày, dù vẫn hoạt động trên mạng xã hội thì đừng buồn. Bạn không phải là người duy nhất, mà hầu hết phụ nữ đều có phản ứng tương tự khi người đàn ông bỗng dưng im lặng. Trí tưởng tượng phong phú, suy nghĩ nhiều về tầng nghĩa, cũng như mức độ nhạy cảm về giác quan, và cho phụ nữ những cảm xúc đa dạng khi yêu, nhưng cũng khiến chúng ta nghĩ quá nhiều. Tôi có cô bạn từng mất ngủ 3 ngày 2 đêm để lục lại ký ức, suy nghĩ cặn kẽ, tìm xem mình đã vô tình làm gì khiến người yêu giận đến mức không thèm liên lạc. Cô nàng cho rằng có thể mình đã vô tình nhắc đến người yêu cũ khiến anh ấy khó chịu, hay trách móc quá mức khi anh ấy mãi chơi game. Cô nàng còn ngồi nghĩ ra hàng loạt kịch bản. Chắc là anh ấy bị tổn thương, buồn và muốn thử thách mình nên mới biến mất như thế. Vừa nghĩ vừa thấy hối hận, cô liền nhắn những đoạn tin nhắn thật dài, gửi gắm tâm tình, nhưng anh ta cũng chẳng hồi âm. Kết quả của mối tình này không ngoài dự đoán. Tin nhắn trả lời duy nhất của anh ta là mình chia tay đi. Im lặng không phải là sự bận rộn. Người ta thường nói đàn bà thì thích nói nhiều, còn đàn ông thì thích điều đó. Nhưng đến một giai đoạn nào đó, đàn ông không còn nói chuyện với bạn nữa, thì có phải anh ấy đã hết yêu bạn rồi không? Không phải vì công việc của anh ấy quá bận rộn, không có thời gian dành cho bạn đâu. Mới phiền người đàn ông đã có người khác, làm cho anh ta cảm thấy hạnh phúc và yêu thương hơn. Và lúc này, tất nhiên anh ấy sẽ chẳng bao giờ nhớ đến bạn nữa. Con người là vậy đó. Bạn dù là ai đi chăng nữa, khi hết yêu nhau rồi, thì họ chẳng bao giờ mà tới bạn để làm gì nữa. Đừng bao giờ tin rằng sự chân thật trong tình yêu, hay dùng tất cả những dòng về lòng chân thành nhất để đối đãi trong tình yêu đối với nhau, khi chỉ là một lời nói mà thôi. Bởi vì con người rất dễ thay lòng đổi dạ. Khi có một ai khác thì họ sẽ đá bỏ bạn ngay. Phủ nhau bởi sự im lặng. Đàn ông sẽ rất yêu cuồng nhiệt một ai đó, nhưng đến một lúc nào đó, anh ta gặp một người khác làm anh ấy thích hơn, để anh ấy sẽ bỏ bạn ngay lập tức. Có lẽ lúc này
bỏ bạn anh ấy sẽ chẳng bao giờ cảm thấy buồn hay hối hận gì nữa, mà chẳng bao giờ suy nghĩ lại trong khoảng thời gian kia bạn đã làm gì cho anh ấy hạnh phúc như thế nào. Con người phụ nhau là như vậy. Đó cho nên khi một ai đó đã im lặng với bạn và không muốn liên hệ với bạn nữa, thì nên chấm dứt mối quan hệ này ngay lập tức. Đừng bao giờ níu kéo người khổ đau là bạn đó. Đừng nghĩ rằng bạn lên tiếng trước, càng níu kéo hạnh phúc thì anh ấy sẽ quay về bạn đâu, bởi người ta đã có người khác rồi, cho nên người ta mới không quan tâm đến bạn. Đã hiểu rõ điều đó và vấn đề vẫn đề cập đến cho bạn thấy im lặng có phải là hết yêu, bởi vì chẳng có tình yêu nào mà đòi hỏi sự im lặng mà có sự bền chặt trong đó cả. Bởi vì sự im lặng ở đây không nói lên bất cứ điều gì đối với bạn nữa. Dù trái tim hay kiệm lời thì cũng có một từ gì đó để nói với người bạn gái của mình. Biết đơn giản là hỏi em ăn cơm chưa, hay đi làm về nhà chưa. Biết đó còn không nói được thì chứng tỏ họ đã kết thúc với bạn ngay từ rất lâu rồi. Đừng bao giờ thấy anh ấy im lặng 1-2 ngày rồi sẽ liên lạc lại với mình thôi. Điều đó sẽ không có đâu bạn ạ. Khi bạn nhận được tin thì đã có vợ rồi đó. Cho nên sự im lặng luôn có lý do của nó. Cả không phải bởi vì họ sợ bạn thấy họ như thế nào đi chăng nữa, mà họ đã hết yêu và đã yêu người khác rồi. Lúc người đàn ông im lặng thì bạn nên rõ ràng hơn. Thấy chấm dứt tất cả các mối quan hệ để tránh người đàn ông cắm sừng và biến bạn thành một kẻ ngu ngốc, khờ khạo đáng thương trong cuộc sống này. Phụ nữ không có gì phải yếu đuối. Không có người này thì sẽ có người khác yêu thương bạn nhiều hơn. Đừng bao giờ chạy theo một tình yêu mù quáng bạn nhé. Phụ nữ ơi, bạn cười lên sẽ đẹp hơn bao giờ hết. Đừng bao giờ để những giọt nước mắt rơi trên gương mặt của bạn. Tất nhiên, tất cả đàn ông không giống nhau, nhưng đa số thì không liên lạc với người yêu. Đàn ông thường chẳng nghĩ gì cả. Đây là sự thật. Dù lý do của việc im lặng thì là gì đi chăng nữa, trong lúc không liên lạc, anh ấy cũng không đắm chìm trong mớ suy nghĩ về tình cảm. Ở đây có thể có một số trường hợp và lý do các ông chọn giải pháp biến mất. Hai bạn có một trận cãi nhau to. Bạn là người nói nhiều lý lẽ nhất, luôn muốn chiếm phần thắng. Sau khi cãi nhau thì anh ấy chẳng thèm trả lời tin nhắn hay liên lạc với bạn, mặc cho bạn nhắn hàng trăm tin trách móc. Lúc này có thể anh ấy im lặng là để bình tĩnh hơn và để bạn nguôi giận đã. Đang yêu nhau vui vẻ, bỗng dưng anh ấy không liên lạc vài ngày, biến mất hoàn toàn dù bạn vẫn thấy hoạt động trên mạng xã hội. Chỉ là không đọc tin nhắn và nhận cuộc gọi của bạn, hoặc có thể đáp lại là anh bận. Thì đúng là anh ấy bận thật, nhưng bận làm gì thì chưa biết lý do, và 80% là muốn chia tay rồi đấy. Cả hai chỉ đang trong giai đoạn chớm yêu. Còn tìm hiểu nhau thì anh ta bỗng chuyển sang chế độ im lặng. Không lời giải thích thì quá rõ ràng. Anh ta có mục tiêu khác rồi. Chung quy lại,
chưa cần muốn biết gì, nhưng trong lúc im lặng thì đàn ông thật sự vật vã suy nghĩ về nhiều như bạn vẫn làm là không có chuyện đó. Có thể nói, khi đàn ông im lặng là muốn chia tay. Tuy có vẻ tàn khốc, nhưng đa số trường hợp là như thế. Đàn ông không vẽ tình yêu như các bộ phim ngôn tình. Đàn ông im lặng khi chia tay. Phụ nữ thường muốn tình yêu phong phú như phim, phải đưa nhau qua những cảm xúc lên xuống. Hạnh phúc hoài cũng chán, lâu lâu giận nhau, thử thách tình yêu. Đàn ông thì không nhé. Họ thực tế và thẳng thắn hơn nhiều. Vì thế khi đàn ông chọn im lặng, họ chẳng nghĩ gì về bạn trong lúc đó. Hay nói một cách khác, nếu nghĩ đến người yêu thì đa số phần đàn ông sẽ liên lạc mà chẳng cần biết trước đó có cãi nhau hay không. Rất thẳng thắn, nếu anh ấy nhớ bạn, yêu bạn, chắc chắn sẽ không thể biến mất lâu được. Nếu người đó im lặng một cách bất ngờ, kéo dài dù bạn tìm cách liên lạc, thì ý định đó rõ ràng rồi đấy. Đàn ông im lặng khi chia tay mà thôi.